Rồi tới năm 1990 là thầy phát tâm xuất gia, thầy về làng Mai ở bên Pháp, tức là từ Mỹ thầy về làng Mai. Lúc đó thầy vừa ra trường, thầy tốt nghiệp khoa học không gian, chế máy bay, thầy có master degree, tức là thầy làm kỹ sư xong rồi thầy học thêm 2 năm, thầy có bằng master degree rồi thầy quyết định đi theo sư ông tu. Hồi đó thầy có thể làm được máy bay ấy. Thầy ở với mẹ thầy chứ em út của thầy, em út thầy là tức là sư cô Tuệ Nghiêm đấy. Thì khi mà thầy vào đại học á, thì mẹ thầy với em thầy lên chùa ở. Tại vì cái thời đó mình ở bên Mỹ là mình thuê nhà mình ở. Tại vì mình mới qua mà, di dân mà, cho nên mình chưa mua nhà. Cho nên khi mà thầy rời gia đình để đi vào đại học cái là mẹ thầy trả nhà lại, mẹ thầy với em thầy lên chùa ở. Từ đó mẹ thầy cũng thấm nhuần cái Phật Pháp. Tới khi thầy học ra trường đại học rồi thì năm 1990 ấy, thầy về lại với mẹ ở tại chùa của mẹ, thầy ở 1 tháng. Thì từ đó thầy quyết định là bây giờ con muốn đi xuất gia với sư ông Làng Mai. Mà người mà giới thiệu sư ông Làng Mai chính là mẹ thầy giới thiệu với thầy. Tại vì mẹ thầy tiếp xúc với sư ông Làng Mai trước. Tại vì thầy đang đi học cho nên thầy không tiếp xúc với chùa chiền sau khi thời gian đi học. Thì mẹ thầy nói có một ông thầy này giảng rất hay. Nếu mà con đi nghe ông thầy này á, là con sẽ tìm được cái lý tưởng, cái hướng đi cho đời mình. Thì thầy nghe lời mẹ thầy, đi theo mẹ từ một cái thành phố, lái xe lên khoảng chừng 3 tiếng hồ, lên tại thành phố Santa Cruz, tiểu bang California, và gặp sư ông trong cái ngày đó. Cái ngày đầu tiên, tức là ngày Chúa Nhật, mà sư ông mở cho cộng đồng người Việt Nam, có 1.000 người tới. Mà sư ông lúc đó 60 mấy tuổi thôi. Sư ông rất là đẹp, giống như một vị mà mình gọi là thánh tăng vậy đó. Mà đối với thầy lúc đó sư ông giống như một vị Bồ Tát hiện thân vậy đó. Chưa bao giờ mình thấy một vị thầy mà có cái dáng vóc một tự tại, nó giải thoát như đi từng bước mà bước vững lắm. Ít khi mình thấy được người đi như vậy. Làng Mai thì sư ông lọc hết tất cả những phần tín ngưỡng ra. Vẫn còn tín ngưỡng nhưng mà những cái màu sắc tín ngưỡng thì ông gạt hết. Và sư ông đưa vào cái thực hành nhiều hơn. Cũng tụng kinh, cũng cầu nguyện, nhưng mà nó là một phép thực tập, chứ không phải là mình cầu nguyện một cái đấng ở ngoài. Cho nên cái pháp môn Làng Mai là tự mình trải nghiệm, đến để mà thấy, tự mình trải nghiệm. Giống như thiền hành là đâu cần cầu xin ai đâu, phải không? Nó ngồi thiền thì mình ngồi mình thở vào thở ra, thở vào tâm tĩnh lặng, thở ra miệng mỉm cười, thì mình đâu cần cầu Phật nào đâu, hiểu không? Mình tự trải nghiệm, mình tự cứu vớt mình, gọi là tự độ. Mình không tự độ mình thì không ai độ được mình hết á. Cho nên cái khác biệt giữa thiền là vậy, thiền với tịnh là vậy. Tịnh là đa số là cầu nguyện, tịnh độ mà mình cầu Phật A Di Đà, mình cầu những vị Bồ Tát này Bồ Tát kia tới gia hộ cho mình. Cho nên bên tịnh độ là họ tu về tha lực nhiều hơn, còn bên thiền tông là tự lực nhiều hơn. Tự lực cánh sinh đó, tự lực trải nghiệm, tự lực mình đi ngang qua những cái khổ đau khó khăn của cuộc đời mình. Cho nên Phật Thích Ca thành đạo dưới cội Bồ Đề ấy, Ngài đâu cầu xin ai đâu, Ngài ngồi thiền dưới cội Bồ Đề, Ngài ngồi 7 tuần như vậy và Ngài chứng nghiệm được cái sự giải thoát dưới cội Bồ Đề. Thì cũng là Ngài đi con đường thiền định, tọa thiền. Khi mà ngồi lâu đau chân chắc Ngài cũng đứng dậy đi thiền hành đó. Nhưng mà trải nghiệm chứng ngộ giải thoát với Bồ Đề là nhờ thiền định, thiền tập, chứ không phải nhờ những cái phương pháp khác. Mà tên thầy Pháp Đăng là từ cái cuốn A Mây Ngũ. Trong cuốn A Mây Ngũ, sư ông viết về cuộc đời của vua Trần Nhân Tông và công chúa Huyền Trân. Mà vua Trần Nhân Tông đi tu thì có nhiều đệ tử lắm. Thì trong đó có một vị đệ tử tên là sư tổ Pháp Loa, là tổ sư của thiền phái Trúc Lâm mà tiếp nối ngài Trần Nhân Tông đó. Rồi có một vị đệ tử nhỏ út tên là sư chú Pháp Đăng. Thì sư ông lấy tên của thầy ra từ cái cuốn A Mây Ngũ đó. Thì con lần sư ông hỏi đi, con có biết tên con từ đâu ra không? Nói dạ, tên của con từ A Mây Ngũ ra. Sư ông nói đúng. Thầy muốn cho chú Pháp Đăng, đệ tử của sư tổ Trúc Lâm Đại Sĩ, xuất hiện lại trong cuộc đời này. Và sư ông nói là chú Pháp Đăng mà trong cái cuốn A Mây Ngũ, chú là tụng kinh vang vang như tiếng đồng vậy đó.
Rồi sau khi mà ba thầy đầu tiên, ba tên á, thì sau đó là ai xuất gia cũng là Pháp hết á. Thầy Pháp Ấn này, rồi Pháp Ứng này, Pháp Niệm này, Pháp Khâm, Pháp hết, tới một dòng Pháp luôn. Cho tới khi mà xong có nhiều đệ tử tại Việt Nam á, vẫn là Pháp. Tới khi mà qua Thái Lan á, thì xong thấy gần 700-800 đệ tử mà Pháp hết á. Cho nên xong đổi qua là trời, bên Nam là trời, rồi bên nữ là trăng. Thì chữ trời là dịch ra chữ thiên, chữ trăng là dịch ra chữ nguyệt, giống như thiên lý nguyệt, từ hiếu nguyệt, tuổi thơ nguyệt, vàng lý nguyệt, đó là dịch ra là từ chữ nguyệt là trăng. Còn mấy thầy mà trời á là dịch ra từ chữ thiên, là lý do là bởi vì nhiều đệ tử quá cho nên chữ Pháp nó hết rồi, cho nên phải đổi chữ thôi. Bây giờ mấy chú là toàn trời hết, trời tinh khôi, trời trong sáng, trời hồn nhiên, trời thân hữu đây hết á, trời phương ngoại, trời sáng tỏ là trời hết. Bên quý cô là trăng. Cái phương pháp của sư ông á, là mình có mặt trong sự sống hiện tại, tức là tâm mình mới phải trở về với giây phút hiện tại. Mà trong giây phút hiện tại thì sự sống thiên nhiên là luôn luôn biểu hiện linh động, gió luôn luôn có đó, chim luôn luôn ca. Nhưng mà tại vì cái tâm mình nó vắng mặt cho nên mình không nghe thôi. Thì mình trở về với hiện tại, mình trở về với thiên nhiên, và thiên nhiên này nó biểu hiện ra một cái cảnh giới gọi là chân như. Hoa lá đối với người khác thì tầm thường, nhưng mà đối với người tu nó là biểu hiện của thực tướng. Đây là cái thực tại, chứ không phải là tầm thường. Nhìn vào ngọn lá thì mình thấy được cả vũ trụ trong đó. Có cơn mưa, nắng, có những cái giọt nắng từ ngàn xa bay tới, rồi từ có đại địa lên mới làm ra được ngọn lá này. Và ngọn lá nó đang thuyết pháp về vô thường. Tại vì nó sinh ra đầu mùa xuân, rồi cuối mùa xuân tới mùa thu nó vàng úa và nó rơi xuống. Và nó đang thuyết pháp về cái lẽ vô thường mong manh của sự sống. Thì kiếp lá cũng là như kiếp người đấy. Kiếp lá có những kiếp lá chỉ sống trong một năm thôi. Cũng như hoa nó chỉ bị hiện ra đầu mùa xuân thôi. Rồi tới gần cuối mùa hạ thì hoa nó tàn úa đi. Thì hoa nó cũng đang thuyết pháp. Thuyết pháp đây là lẽ vô thường mong manh của cuộc sống. Vì vậy cho nên khi mình nhìn lá vàng rơi thì mình thấy được cái sự mong manh của một cái kiếp lá. Thì nhìn lại mình thì mình cũng vậy, một ngày nào đó mình cũng rơi rụng thôi, mình cũng lá rụng về cội, mình cũng chết thôi. Mà làm như vậy để cho mình khỏi bị bìn rịn quá, vướng mắc vào cái kiếp đời này. Và lỡ mai mốt mình mất đi những người thương như mẹ, như con thì mình không quá đau khổ, quá tuyệt vọng vì mình sự mất mát đó. Bởi vì cuộc sống là như vậy. Cuộc sống là một cái sự sinh, lão, bệnh, tử. Ai cũng đi ngang qua 4 cửa ngõ hết, gọi là vô thường mong manh tạm bợ. Cho nên người ta nói là cái kiếp hồng trần này là cái kiếp gọi tạm thôi, không ai sống mãi sống hoài được. Ngay cả những vị tu bên đạo giáo họ đi tìm thuốc cải tự hoàng sinh á, thì họ sống cao nhất 120 năm rồi họ cũng phải chết thôi. Thì quán chiếu về vô thường cái chết đó để làm gì? Để mình sẵn sàng buông bỏ cái sự bám víu vào, để mình ra đi cho nhẹ nhàng. Và mình sẽ trở về đất mẹ. Mình sinh ra từ đất mẹ nha, và mình sẽ trở về đất mẹ. Mình sinh ra từ đất mẹ cả ngàn kiếp rồi. Từ hồi mà chưa phải loài người mình đã là sinh ra từ đất mẹ rồi. Khi mình chết đi mình sẽ về đất mẹ thôi. Một là ta chôn, hai là thiêu rồi cũng trại tro, rồi nước rồi lửa nó cũng trở về tứ đại mà thôi. Thì quán chiếu về thiên nhiên nó giúp cho mình thấy được cái bất sinh và bất diệt đó. Và ít nhất trong thiên nhiên nó có những cái điều kiện mầu nhiệm, những cái chim ca, gió mát. Mà người nào mà thật sự tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm này thì người đó hạnh phúc lắm. Có 3 cái đặc tính của pháp môn Làng Mai. Thứ nhất là miên mật. Miên mật là đều đặn, liên tục trong ngày. Tu không phải là chỉ giờ ngồi thiền trong chánh điện, trong thiền đường, mà phải tu suốt ngày vậy đó. Rửa chén cũng tu, đi cũng tu, thờ cũng tu, ăn cơm cũng phải tu, phải không? Gọi là miên mật. Thứ hai là hiện pháp, tức là hiện tại là quan trọng. Mình muốn biết mình tu được, tu có thật sự tu hay không là mình phải hỏi là mình có ở trong hiện tại không. Nếu tâm mình trôi lăn về quá khứ,
rồi mình nuối tiếc về quá khứ thì biết là mình đang đánh mất sự thực tập rồi đó. Tâm mình nó trở thành ra gọi là thất niệm đó. Mình đang bị kẹt vào những cái mất mát trong quá khứ, hoặc là mình đang lo sợ về tương lai, không biết ngày mai chuyện gì xảy ra, không biết con mình như thế nào, thì cái đó là mình đánh mất cái hiện tại. Cho nên trở về hiện tại là quan trọng. Tại vì trở hiện tại mới chứng thực là mình có mặt hay không. Còn tương lai chưa bao giờ đến, sẽ không đến, và không ai biết chuyện tương lai là gì. Đôi khi đùng cái ngày mai mình chết. Cho nên sống trong giây phút hiện tại, mình thưởng thức được những cái sự sống màu nhiệm, mình cảm được cái sự hạnh phúc, an lạc, là tại vì đôi mắt còn sáng là hạnh phúc, trái tim còn đập bình thường là hạnh phúc, chưa bị tai biến mà được đi từng bước là hạnh phúc. Bởi vì nhiều người tai biến bị liệt rồi, nhiều khi mình chờ tới mất mát thì mình mới tiếc. Cho nên sống trong hiện tại để mình trân quý sự sống, mình chạm vào những điều kiện hạnh phúc mà nó có mặt vô vàn. Đôi mắt, trái tim, hai bàn tay, hai bàn chân, lỗ tai nghe được tiếng âm thanh của chim ca, gió mát. Buổi trưa mà mấy anh mà lên chỗ cái tháp chuông đó cỡ 2 giờ, gió nó lùng mát đạt lắm. Và nó đi ngang qua cái cơ thể mình cảm thấy nó mắc rợn luôn. Rồi cái tiếng chuông gió nó đong đưa rất thiêng liêng. Cho nên cái sự tu tập mà chánh niệm tỉnh thức á, mình thật sự biết mình có hay không là mình phải hỏi là mình có mặt ở trong hiện tại không? Nếu có mặt trong hiện tại thì anh đang chánh niệm và tỉnh thức. Anh đang thật sự có mặt cho sự sống đang xảy ra trong hiện tại. Mà sự sống đó hầu hết là thiên nhiên màu nhiệm. Thơ của sông là toàn hình ảnh thiên nhiên không ạ? Nhưng mà diệt tà giáo lý của Phật, thiên nhiên đối với sông là không phải là cái cảnh giới bình thường. Nhưng mà người đời gọi lá đâu có gì đâu. Nhưng mà với cái nhìn của Ngài là lá là biểu tượng cho cả vũ trụ. Lá đang thuyết pháp vô thường và vô ngã trong đó. Thì cái nhìn này mới gọi là cái nhìn sâu mà đa số con người không thấy được. Cho nên mình cứ lục cùng trong cái vòng đời buồn đau thương ghét, cơm áo gạo tiền thôi. Cho mình không có bao giờ có khả năng thấy được cái màu nhiệm của sự sống ở trong thiên nhiên hết. Vì vậy cho nên mỗi ngày phải đi thiền hành. Thiền hành là để trải lòng ra thiên nhiên, để trở về với đất mẹ, cảm được đất mẹ, từng bước chân hôn lên mặt đất. Những cái mình trở về lại đất mẹ, mà đất mẹ là nơi đã đưa mình ra đời. Ví mẹ mình sinh mình ra đấy, từ trong bụng mẹ, nhưng mà không có đất mẹ, không có cơm ăn, không có không khí thì làm sao mình sống được, phải không? Cho nên mình trở về đất mẹ mỗi ngày, tức là mình trở về cội nguồn. Rồi mai mốt chắc chắn mình sẽ về. Khi tư đại đời rạ thì mình sẽ về, người ta chôn mình là về đất mẹ. Nhưng mà từ đó đất mẹ sẽ đưa mình ra đời hàng ngàn kiếp. Mà không phải chỉ mình, tất cả các loài trên trái đất này đều nương vào đất mẹ. Cho nên trở về đất mẹ thiên nhiên là quan trọng lắm. Cái vòng tròn đó là biểu tượng viên dung tròn đầy. Mà nhiều khi á, ở trong cái vòng tròn đó không có chữ gì hết, thì cái đó nó biểu tượng cho một cái giáo lý lớn cao nhất của đạo Phật là giáo lý tánh không. Nhiều khi nó là biểu tượng cho viên dung tròn đầy, có chữ trong đó, những đã về đã tới, hoặc là bây giờ ở đây, hoặc là vô sự rồi vậy đó, hoặc là thợ đi con rồi vậy đó, thì cái đó là biểu tượng cho viên dung tròn đầy. Trong cái một có tất cả, nhưng mà có nhiều khi chỉ vòng tròn thôi, thì trong đó là cái ý là tánh không, các pháp là rộng, giống như anh là rộng. Khi mà lấy hết tất cả tế bào của anh ra đó, phân tích hai tế bào thì anh không còn gì hết, anh là không, sunyata là không. Thì cái giáo lý này là giáo lý cao nhất của Phật Đà thuyết. Khi mình đạt được cái giáo lý về không, tức là cái tướng thì mình có, nhưng mà cái tánh của mình là rộng, gọi là sunyata, savabhava sunyata, là cái bản thể của mình nó không. Bản thể của mình thật sự là nó không có thật, nhưng mà nhiều người cứ chấp là thật, rồi đồng lõa với cái ta, cái tôi, cho nên mình đau khổ do đó. Cứ nghĩ là đây là cái của tôi, thân này của tôi, nhưng mà sự thân này không phải của mình. Thân này là mình vay mượn, mình nhờ vả từ những điều kiện, trong đó có tinh cha huyết mẹ,
có nước, có dòng sông, có đám mây, có cánh đồng lúa vàng thôi. Chứ thật ra không có cái đó là mình không có tồn tại, thân này chết liền. Hoặc là không có không khí oxygen á, là cái chừng vài phút sau mình tiêu liền. Thì cái đó là gọi là sunyata, là rỗng, là không. Bản chất của anh là rỗng. Mà thấy được rồi thì không còn sẽ chết nữa. Nếu mà chết thì ready, I'm ready. Có một thời gian thầy bị ung thư xém chết á. Thầy bị ung thư đại tràng giai đoạn 3. Nhưng mà nhờ thầy quán chiếu cho nên thầy không sợ chết. Thì cái mục đích của mình là mình thấy được cái bản chất của mình là cái gì. Như thầy nói là mình là ai, mình từ đâu đến. Thì đó là một cái đề tài thiền quán. Bởi vì đa số mình không biết mình là ai hết. Chính vì vậy cho nên mình mới lo sợ ôi ộp. Còn khi mình thấy mình là sunyata rồi đó, là rộng là không rồi á, thì mình sống tự tại. Bệnh thì bệnh, chết thì chết. Vô thường, mong manh. Và cái quan trọng là không có một cái tôi riêng biệt. Mình được đây là tôi, đó cái là một ảo tưởng. Cái này không phải là tôi, thân này không phải tôi. Nếu tôi thì tại sao nó già? Nếu tôi tại sao một con virus vô là mình nghẹt thở? Không phải là tôi. Mình là chỉ là những điều kiện tới với nhau tụ hội để làm ra cái thân này thôi, gọi là tứ đại thôi. Chứ cái thân này không phải của mình. Cho nên đó là cái quán chiếu về vô thường, vô ngã và không. Không là sunyata. Mà cái hình ảnh vòng tròn đó là biểu tượng cho cái tánh không của vạn pháp. Anh cũng không, mà con anh cũng không, cha mẹ anh cũng không. Vì vậy cho nên cha mẹ anh luôn luôn hiện hữu trong anh. Tại vì nếu mà cha mẹ mà thật thì cha mẹ đã chết rồi. Nhưng mà vì cha mẹ là không, cho nên cha mẹ mới trao truyền cho anh. Rồi cha mẹ mới trao truyền cho con anh là cháu của cha mẹ. Cho nên cha mẹ là rỗng. Cho nên nó chạy được, nó chạy được một dòng sinh mạng từ xa xưa đến nay. Thì cái đó là một dòng chảy của sự sống. Sự sống là một dòng chảy, chứ không phải là một cái ngã riêng biệt. Không phải là của tôi. Nói đây là tôi và đây là con tôi. Sự thật con mình là bố mình, là mẹ mình. Tại vì DNA nó được trao truyền đó, liên tục như vậy đó, từ nhiều kiếp đó. Thì cái đó là sunyata. Người nào chứng nghiệm cái đó rồi thì người đó hết sợ hãi, hết vướng mắc vào cái kiếp nhân sanh này. Sống tự tại, sống đầy yêu thương, không sợ hãi, sống trọn vẹn. Và nếu ra đi chết á, thì ra đi rất là thanh thản. Tất cả sự sống của mình nó chỉ là những tế bào cấu kết với nhau thôi. Tế bào tim thì vào tim, tế bào phổi thì vào phổi, tế bào thịt thì vào thịt, tế bào xương thì vào xương. Và nó cứ tiếp tục nó làm ra tế bào mới để nó duy trì cái sự sống này. Cho tới ngày nào đó nó không còn làm được nữa thì mình trở về với các bụi vậy đó. Thì gọi là sunyata. Cho nên anh nhớ khi nào có vòng tròn á, thì cái vòng tròn nó là biểu tượng cho cái giáo lý sunyata, tánh không, giáo lý tột đỉnh của nhà Phật. Phật thuyết pháp là tánh không là giáo lý cao nhất, mà phải đi ngang qua cửa ngõ vô thường và vô ngã, phải quán chiếu về vô thường. Chứ còn mình thấy cái thấy thường là nó có thật. Tôi thường hằng, tôi là Nguyễn Bấn A, tôi sống mãi hoài, thì cái đó là có thật, là sợ mất, sợ chết. Còn vô thường thì không có thật. Vô ngã nghĩa là gì? Mình là cha mình, là mẹ mình là cánh đồng lúa vàng, mình là dòng sông. Đôi khi máu trong mình đó là những dòng sông đó. Trong mình nó có nhiều mạch máu đó, là những dòng sông trên quê hương đất nước của mình. Nó vào, nó làm ra dòng máu của mình. Cho nên nó gọi là có cái tâm kinh Bát Nhã. Sắc tức thì không, không tức thì sắc. Sắc bất gì không, không bất gì sắc. Tức là thân thể này là không, là rỗng. Lấy hết tế bào ra, không còn gì hết. Không còn gì hết. Khi chúng tôi hỏi thầy Pháp Đăng về ký ức đẹp nhất, ý nghĩa nhất về người thầy thân yêu, tôn kính của mình, thiền sư Thích Nhất Hạnh là gì? Thầy nói, có nhiều điều để nói về bậc đại sư trong lòng mình, nhưng ấn tượng nhất và tinh hoa nhất mà thầy Nhất Hạnh trao truyền lại cho mình chính là cốt lõi của chánh định. Một khi người tu sĩ đã có được chánh niệm, chánh định thì trí tuệ sẽ bừng sáng. Thầy Nhất Hạnh đã ví trí tuệ bát nhã giống như một mũi tên sáng lóa lao vút vào không gian nổ tung. Thầy kể, năm 1993,
thầy bắt đầu được làm thị giả cho sư ông. Một hôm, thầy Pháp Đăng ngồi bên cánh võng sư ông đang nằm nghỉ. Sư ông chợt nói, để thầy dạy cho con một bài hát. Bài hát Đại Trượng Phu. Bài hát nói về thiền định. Cửa tùng đôi cánh khép, nghĩa là 6 căn mình khép lại. Để làm gì? Để mình đi vào thiền định. Cửa tùng đôi cánh khép. Một mũi tên sáng loáng, đó là mũi tên thiền định. Bắn ra sáng loáng, lìa dây cung, tức là quán chiếu đó. Khi mà tâm mình tập trung á, thì quán chiếu vào một vấn đề gì vậy, giống như một mũi tên bắn ra vậy. Và cái mũi tên nó bắn ra và nó nổ tung thành mặt trời trí tuệ. Phảng phất bóng vô cùng. Đây là bóng này là hình ảnh của Phật đó, hình hoặc của cái con người chân thật của mình đó. Thì quán chiếu để mình biết mình là ai, mình từ đâu đến. Thì phảng phất bóng vô cùng là vậy. Đầy sưng hoa cam rồng. Hoa đó là hoa giác ngộ, hoa giải thoát, hoa của bao nhiêu phiền não rơi rụng xuống hết. Là cái ý nghĩa bài này, hát lại nha. Cửa tùng đôi cánh khép, một mũi tên sáng loáng lìa dây cung, lao vút tới mặt trời nổ tung, đầy sân hoa cam rụng, phảng phất bóng vô cùng. Cửa tung đôi cánh khép, một mũi tên sáng loáng lìa dây cung, lao vút tới mặt trời nổ tung, đầy sân hoa cam rụng, phảng phất bóng vô cùng. Thầy đã đến đây, đem tình thương gieo vào thế giới. Thầy đã đến đây, đem ánh sáng soi đường con đi. Thầy là núi cao vững kiên giữa ngàn giông bão. Thầy là bóng mát che chở cho đàn con thơ giữa cuộc đời. Con nguyện xin tiếp nối bước chân thầy. Con nguyện xin cùng thầy thở trong bình an. Con nguyện xin nuôi dưỡng ánh mắt thầy. Con nguyện xin đem nụ cười thầy đi về tương lai. Chúng tôi sẽ giới thiệu phần thầy đã vượt qua căn bệnh ung thư giai đoạn 3 của mình như thế nào trong kỳ tới. Mời các bạn đón xem. Trị liệu ung thư bằng chánh niệm, thầy Chân Pháp Đăng. Nhờ đi qua cơn bệnh, tôi mới mở con mắt để thấy rằng sức khỏe là quý nhất trên đời. Tôi biết trân trọng sự sống của chính mình và người thương. Nhờ tật bệnh mà tôi mới buông bỏ gần hết những tham vọng, tranh chấp, mong cầu trong cuộc sống và trở về tiếp xúc với sự sống đang xảy ra trong hiện tại. Tôi thật sự biết thưởng thức từng hơi thở, mỗi bước chân. Vì khi bị cắt ruột già tôi không thở được, và khi nằm bệnh viện suốt 2 tuần tôi không thể nào đi được. Chú ý tới con bướm, tia nắng, nụ hoa, ngọn lá. Tôi thấy cái gì cũng đẹp, đáng quý và dễ thương. Cảm ơn đời cho tôi thêm một ngày để sống yêu thương. Nền tảng trị liệu.
Bạn trẻ thân mến, trước khi chia sẻ tiếp về các phương pháp trị liệu, tôi muốn nói về chánh niệm. Chánh niệm là thần dược. Chánh niệm là năng lực nhạy cảm, sức sống mãnh liệt, có khả năng tiếp nhận được nhiều nguồn năng lượng tươi mát, lành mạnh để nuôi dưỡng thân tâm, trị liệu bệnh tật. Cho nên, chánh niệm chính là nền tảng của mọi phương pháp trị liệu, cũng giống như thuốc trụ sinh có công năng trị được nhiều bệnh. Khả năng nhận biết những gì đang xảy ra trong từng giây, từng phút, đạo Phật gọi là chánh niệm. Tỉnh thức là biết, là ý thức, là cảm nhận, đưa tâm trở về với thân trong trạng thái hợp nhất, để thân tâm an trú trong từng giây phút là chánh niệm. Chánh niệm là ánh sáng chiếu lên mọi hiện tượng trong sự sống, giống như ánh sáng mặt trời chiếu lên mọi loài, cỏ cây, hoa lá. Bệnh ơi chào em, đau nhức ơi chào em, buồn ơi chào em, lo sợ ơi chào em.